Thưa anh là con đâu có nhận tiền. Thì Con không có nhận tiền, con chỉ nhận thức ăn chay vào buổi sớm đi khất thực thôi. thức ăn chay. Chứ ngày hôm nay ăn rồi là cũng không nhận nữa. Vậy là sư không nhận bất cứ gì luôn, không nhận tiền, Không nhận tiền, không dùng tiền, không xài tiền. không xài tiền. Con đi thì nói rồi chỉ cần một bữa ăn chay để lấy nuôi thân tu hành nữa thôi chứ. Đây là một vị sư chân chính nha cả nhà. Bây giờ sẵn đây Tuấn làm một video này nói đây là một vị sư, đúng là một vị sư mà cái thời truyền thuyết ngày xưa đó, không dùng tiền, không xài tiền. Con thì thưa anh là con thì cũng chả phải là sư là thầy gì cả, con là một công dân Việt Nam học tập theo cái lời Phật dạy thôi, chứ con cũng không mong để được thành sư hay được thành thầy gì cả. Dạ. Thì nói chung là sư phụ nó vị sư nói vậy được cũng ok, những lời nói thật tâm đó. Dạ. Cũng là công dân để học tập, để học tập thành gọi là tránh qua để vượt qua cái thử thách, cái chướng ngại ở đây, coi xem mình có chịu nổi hay không. chịu nổi mà mình không dùng tiền luôn mà rồi mình chỉ ấy thôi. Dạ. Vậy sao sống được? Có khi thì họ cho bánh mì hay là họ cho trôi, nhưng mà con thấy họ cho bữa nào cũng no đủ cả. Cũng có nước thoải mái, nhưng mà họ đã cho rồi thì đâu cần tiền nữa. Nhưng mà cái chuyện tiền bạc này thì nói ra thì đụng đến nhiều, tại vì có nhiều người người ta đi khất thực là có khả năng là người ta có thể nhận tiền, có khả năng là người ta không nhận tiền, tùy theo từng vị sư. Vì đó muốn nhận cái gì thì họ nhận cái đấy, nhưng mà riêng đối với con là con không nhận tiền, còn họ thì mặc kệ. Nhưng mà con cũng không biết nói là nhận tiền đúng là sai. Ai muốn nhận gì thì nhận, ai muốn làm gì cũng biết. Đây là hôm nay Tuấn gặp một điều quá là đặc biệt luôn, lần đầu tiên mới thấy luôn, chưa từng thấy ai mà hương mấy người kia họ nhận hết. Cái gì họ cũng nhận. Sao sư không nhận? Con chỉ nhận vừa đủ như thế thôi, chứ nhận tiền rất nguy hiểm. Tại vì giờ con đi mang tiền ở trên người không thể sống được. Con mang tầm cỡ 20-30 triệu trên người thì chắc cứ phân giết mạng hay còn đâu nữa. Nhưng mà con không có cái gì thì chả ai thèm. Chả có tiền bạc gì họ hôi hám nữa, họ cũng tránh. Với lại cái chuyện chay mặn cũng thế. Con thì ai ăn chay thì ăn chay, ai ăn mặn thì ăn mặn, con cũng không ấy. Nhưng mà riêng con thì con ăn chay.